Hello các bạn, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Go. Và trong video của ngày hôm nay mình sẽ mang đến cho các bạn các trận đánh Go Battle League thuộc khuôn khổ giải Ultra. Xin lỗi các bạn, thuộc khuôn khổ giải Master League Premier Cup với Rhyperior là một Pokemon D-League, backline sẽ là sự hỗ trợ của Florges và Dragonite. Đây là một team dạng MVP yếu với các Pokemon mang hệ fighting như là Machamp hoặc là một số Pokemon mang hệ nước như là Gyarados hoặc là Primarina. Mình cho rằng đối với một team này thì sẽ tương đối là tốt so với meta ở thời điểm hiện tại. Có rất nhiều những Pokemon đi lý kiểu như là Charm, Primarina, Moltres, Magnezone, thậm chí là Snorlax. Rhyperior là một Pokemon cực kỳ mạnh ở giải Master League Premier Cup lần này. Các đòn Rock Breaker có thể gần như là one shot hoàn toàn các Pokemon hệ bay và lấy đến 70 đến 80% HP của những Pokemon khác. Ngoài ra, Rhyperior Delete cũng sẽ draw out được một số Pokemon ở backline của đối phương, có thể đến như là Dragonite, Gyarados hay thậm chí là Rhyperior Mirror. Điều này tạo điều kiện cho Florges hoặc là Dragonite ở backline của chúng ta có thể clear game đấu. Cụ thể các trận đánh BB của mình hôm nay có điểm gì hấp dẫn? Mời các bạn đi vào nội dung chính của hôm nay để cùng giải đáp ha. Trận đấu đầu tiên chúng ta có Shiny Period Delete đối đầu với Garchomp. Garchomp là một Pokemon tương đối là khó chịu đối với team này, và đặc biệt các Pokemon này còn đi mua Dragon Tail. Mình bắt buộc phải ở lại Rhyperior bởi vì Dragonite thực sự không có một matchup quá tốt so với Garchomp, bởi vì Garchomp là một Pokemon rồng rất trâu ở giải Master League Premier Cup. Đòn Breaking Swipe đầu tiên của Rhyperior đã lấy được shield của Garchomp và đối phương cũng đã thành công bay shield mình với đòn Senton đầu tiên. Mình tung đòn Breaking Swipe thứ hai và đối phương đã kịp thời catch đòn tấn công này lên trên Gyarados, và mình quyết định ở lại tung thêm một đòn Mudslap nữa để nhận biết được Gyarados của đối phương đi làm mua gì. Mình nhận thấy đây là Waterfall nên Dragonite sẽ có một matchup tương đối tốt, và đặc biệt mình hoàn toàn có thể farm hoàn toàn Gyarados của đối phương khi đối phương đã để lại một sơ hở, đó chính là đòn Aqua Tail đối phương đã tung ngay lập tức. Mình có thể nghĩ rằng bộ move của đối phương là Aqua Tail và Crunch, và đối phương đã mắc sai lầm liên tiếp khi chỉ tung ra các đòn Aqua Tail. Điều này tạo điều kiện cho Dina của mình hoàn toàn farm ra Pokemon này của đối phương. Pokemon cuối cùng của đối phương là Metagross, và đây sẽ là một thảm họa nếu như Florges của mình gặp Pokemon này, và mình thật sự rất vui khi mà D9 của mình có thể draw out được Pokemon này. Đối phương ngay lập tức tung ra Garchomp và mình đã đưa Florges ra ứng chiến. Florges có một matchup thống trị so với Garchomp khi các đòn Disarming Void hoàn toàn có thể hạ gục được Garchomp ở hell rank này. Đồng thời Florges hoàn toàn có thể tank được một đòn up power đến từ phía Garchomp nếu như đối phương tung đòn này, nhưng đối phương chỉ ra tung ra 2 đòn Senton liên tiếp, và mình ngay lập tức tung đòn Disarming Void trước khi đối phương xả được thêm một đòn Senton nữa. Disarming Void hạ gục được Garchomp. Nếu như đây là một matchup mà Pokemon Florges của mình đi đòn Moonblast thay vì Beetle Blizzard thì đây sẽ là một matchup càng tốt hơn cho mình nữa. Nhưng Beetle Blizzard dù sao cũng đã đưa Metagross vào trong tầm mà mình hoàn toàn có thể hạ gục đối phương với một đòn Super Power. Mình nhận thấy Metagross đã down shield cuối cùng và mình quyết định Simbi đối phương ở đòn Super Power tiếp theo, và Super Power đi trúng đích. Và phần việc còn lại của mình thật quá đơn giản, đó là sử dụng shield cuối cùng và để cho D9 hoặc là một trong hai Pokemon còn lại của mình close game đấu này, và mình quyết định chọn Florges để cho đối phương một tí good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Primarina Delete. Primarina là một Pokemon có thể gây khó khăn cực kỳ khó chịu cho backline của mình, vì đây là Pokemon đi mua Charm thay vì Waterfalls, cho nên matchup đối với Rhyperior sẽ trở nên dễ dàng hơn rất nhiều, đặc biệt là khi đòn Rock Breaker đã đi trúng đích và mình hoàn toàn farm down được Primarina trước khi Pokemon này có thể tung được một đòn Hydro Cannon. Pokemon thứ hai của đối phương là Gyarados, và mình ngay lập tức swap sang D9 để ứng chiến với Gyarados. Đối phương chỉ sạc đến 5 và mình biết chắc đó chỉ là đòn Aqua Tail, do đó mình đã không siêu đòn này. Và ở backline đối phương có Garchomp. Việc draw out Garchomp trong tình huống này cũng là một điều tốt cho mình, bởi vì Garchomp hoàn toàn có thể hạ gục được Rhyperior còn quá HP. Mình tung ra liên tiếp 2 đòn Dragon Claws, và đòn Dragon Claws thứ hai đã đi trúng đích và đưa Garchomp vào trong tầm mà mình hoàn toàn có thể farm down với Florges. Tuy nhiên mình đã quyết định quay trở lại với Rhyperior để nhử cho Garchomp sử dụng năng lượng.
Đối phương một lần nữa lại chọn tung đòn Senton và mình đã dễ dàng thanh đòn này, sau đó tung ra Floor Chest để hoàn toàn farm down đối phương với đòn Paragon. Khi mà Gyarados quay trở lại, mình vẫn còn up shield và năng lượng, do đó đối phương bắt buộc phải đầu hàng. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Rapira đến đối đầu với Metagross, một list tương đối là dễ chịu bởi vì các đòn Max Slap mạnh hơn Bullet Punch rất nhiều. Đối phương ngay lập tức swap sang Rapira để ứng chiến, và trong tình huống này Rapira của mình có lợi thế hơn vì đã có năng lượng dẫn trước, và sau khi lấy được shield đầu tiên của đối phương, mình ngay lập tức swap sang D9. Đây rất có thể đòn Rock Breaker và đòn này có thể one shot hoàn toàn D9 và mình shield chính xác đòn này. Mình vẫn tiếp tục overfarm và tung đòn Dragon Claws đè trên CMB, đòn Rock Breaker thứ hai của Rapira. Dragon Claws lấy được shield cuối cùng của Rapira, và trong tình huống này mình còn phải down shield cuối cùng để chặn đòn Rock Breaker thứ hai đến từ phía Rapira. Tập thời tham gia Pokemon này, khi Metagross quay trở lại, mình vẫn đang up năng lượng trước khá nhiều trên D9 và hoàn toàn có thể tung ra một đòn Sharkmo, nhưng đối phương đã quyết định cash lên trên Dragonite Shadow của họ và họ đã không thành công. Và Florges rất vui khi gặp Shadow D9 trong tình huống này. Mình tung một đòn Disarming Void bởi vì mình biết chắc rằng đòn này sẽ dễ dàng KO được Shadow D9 của đối phương. Và khi Meta Cross của đối phương quay trở lại, mình có thể tung một đòn Moonblast lên trên Pokemon này và đưa Metagross Shadow của đối phương vào trong tầm một đòn Super Power của D9 có thể hạ gục được. Đối phương nhận ra họ không thể hoàn toàn farm down Florges của mình với Ballistic, do đó với Balance Burn, do đó họ đã tung một đòn Meteor Mask để hạ gục Florges. Và D9 của mình vẫn còn quá nhiều năng lượng, một đòn Super Power là quá đủ để hạ gục được Shadow Metagross, giúp mình giành chiến thắng trong game đấu thứ ba. Game đấu thứ tư chúng ta có League Mirror Rhyperior. Mình đã gặp tương đối là nhiều Rhyperior trong giải Ultra League Premier Cup lần này đi đòn Surf thay vì Breaking Swine, bởi vì đòn Surf gần như chắc chắn sẽ KO Rhyperior trong kèo Mirror. Đây rất có thể là đòn Surf và mình đã quyết định chọn không shield đòn này, và đúng như vậy, đây là đòn Surf dễ dàng hạ gục được Rhyperior của mình, nhưng đây đã set up sẵn cho D9 của mình một kèo farm down rất hoàn hảo. Mình hoàn toàn có thể down shield cuối cùng để bảo vệ cho D9, đồng thời hoàn toàn farm down Rhyperior của đối phương với Dragon Breath, tích trữ một lượng năng lượng khá lên trên D9 của mình. Nhưng điều này đã trở nên vô nghĩa khi Pokemon đã backline của đối phương là Togekiss, và backline còn tồi tệ hơn khi đối phương có Magnezone. Mình thật tiếc khi trong game đấu đó mình nên shield đòn Surf của Rhyperior thì mọi thứ có lẽ sẽ trở nên thuận lợi hơn. Mình có một click thuận lợi là Magnezone, ngay lập tức đối phương đã swap sang Waterfall Gyarados và đối phương chọn farm đến 8 Fast Move, nên đây rất có thể là đòn Outrage. Outrage hoàn toàn có thể KO được D9 trong tình huống này, do đó mình đã down shield và đây đó chính xác là đòn Outrage. Mình đã có tình huống shield vô cùng chính xác. Và trước khi đối phương kịp sạc được thêm một đòn Aqua Tail thì mình đã tung một đòn Dragon Claws để hạ gục được Gyarados của đối phương. Pokemon còn lại của đối phương là Florges và mình quyết định không tung bất cứ sạc mu nào để giữ cho Florges thả hoàn toàn năng lượng. Đòn Disarming Void dễ dàng hạ gục được D9 của mình và mình tung ra Florges để đấu kèo Mirror. Đối phương ngay lập tức swap sang Magnezone và điều này tạo điều kiện cho Rhyperior của mình số trận hoàn toàn farm down Magnezone của đối phương. Rhyperior đã có một lượng năng lượng tương đối là khá và ngay lập tức khi Florges quay trở lại, mình tung một đòn Fast Move nữa và thả đòn Breaking Swine để giữ shield của đối phương. Breaking Swine lấy được shield đầu tiên của Florges. Đây chỉ là đòn Disarming Void, do đó mình không cần phải shield đòn tấn công này từ phía Florges. Điều mình cần lưu tâm đó chính là đòn Moonblast đến từ Pokemon này. Và sau khi thực hiện thêm 3 Fast Move nữa để có một tình huống timing tốt, và sau đó mình đã quyết định thả đòn Rock Breaker và Rock Breaker đã đưa Florges vào tầm và một đòn Mudslap nữa là hạ gục Pokemon này. Good game. Game đấu thứ 5 chúng ta có Rhyperior đối đầu với Anahalab, một league tệ, rất tệ cho chúng ta. Ngay lập tức mình đã swap sang D9 và đã draw out được D9 của đối phương.
Trong kèo Mirror thì đối phương đang có lợi thế hơn bởi vì Hảo đang được dẫn trước về mặt HP so với D9 của mình. Việc của mình cần làm đó chính là phải cố gắng lấy được cả hai shield từ phía D9 của đối phương, đồng thời setup cho Florges một matchup có thể farm được khá năng lượng từ D9 của đối thủ. Và đòn Dragon Claw thứ hai từ D9 của mình đã lấy được shield cuối cùng của đối thủ. D9 của đối phương hoàn toàn có thể không, như vậy là đối phương chắc chắn không đi đòn Hurricane. Và đây chỉ là super power đến từ D9 và Florges rất dễ dàng xem được đòn tấn công này, tung một vài đòn Fairy Wings để có được năng lượng dẫn trước. Pokemon cuối cùng của đối phương là Luxray, quả là một Pokemon vô cùng là spicy. Và Florges của mình tung một đòn Moonblast, đòn này gần như hoàn toàn KO được Luxray. Rất có thể Luxray của đối phương đi đòn Wild Charge và mình còn phải tỉnh táo để shield đòn này, nhưng đó chỉ là đòn Psychic Fang. Dù sao Florges cũng đã hoàn toàn powder được Luxray và nhả một đòn Moonblast lên trên Anahalat của đối phương. Moonblast đi trúng đích và ngay lập tức mình đã nhảy sang Rhyperior để tung các đòn Mudslap hạ gục Anahalat của đối phương. Good game. Các game đấu của chúng ta đang diễn ra với tiết tốc cực kỳ nhanh bởi vì các đối thủ của chúng ta có lẽ như vẫn chưa quen với Master League Premier tốt lắm. Chúng ta có một Harlick đó chính là Ursaluna. Ursaluna hoàn toàn có thể đi đòn Ice Burn, có thể đánh super effective lên trên Rhyperior của chúng ta. Mình ngay lập tức thả đòn Breaking Swine để hy vọng lấy được shield từ phía Ursaluna và mình đã không thành công lấy được shield. Tuy nhiên mình đã thành công về mặt debuff được sự tấn công của Ursaluna, và với việc thành công debuff được đối phương, mình hoàn toàn có thể sống sót được thêm một đòn Ice Burn nữa đến từ phía Ursa để có thể giành được lợi thế league. Ursaluna tiếp tục phản công lại với một đòn Ice Burn và mình vẫn còn sống tương đối lộc thả và thả tiếp tục một đòn Breaking Swine nữa để có thể hạ gục được Ursaluna của đối phương. Breaking Swine dễ dàng giúp mình giành được lợi thế league. Đồng thời ở backline đối phương có Venusaur. Đây là một matchup cực kỳ ngon lành cho Shadow D9 của mình, bởi vì mình không phải là Shadow D9, do đó mình hoàn toàn có thể chain được đến hai đòn Slug Bomb đến từ phía Venusaur. Đối phương đã có một pha xử lý cực kỳ là đi vào lòng đất khi quyết định thả Frenzy Blade lên một Pokemon màu hệ rồng và bay như Dragonite. Và đây là Slug Bomb. D9 vẫn chain một cách nhẹ nhàng, và ở backline của đối phương có một Pokemon mình rất không muốn gặp, đó chính là Sizer. Sizer hoàn toàn có thể giành chiến thắng trước cả D9 lẫn Florges. Và mình tiếc rằng D9 của mình đã không shield đòn Slug Bomb từ phía Venusaur. Nếu như mình đã shield thành công đòn Slug Bomb thì đây sẽ là một matchup ngược lại có lợi hơn D9, bởi vì mình đã có được năng lượng dẫn trước và có một lượng HP tương đối ổn để có thể tung ra các đòn combo chặt bull lên trên Sizer. Và lần này mình đã quyết định tung đòn Super Power để có thể hoặc lấy được shield cuối cùng hoặc hạ gục được Sizer từ phía đối phương. Sau khi lấy được shield cuối cùng, mình đã ngay lập tức nhảy sang Florges để catch được đòn Night Slash đến từ phía Shadow Sizer. Đến từ phía Sizer của phía đối phương, không phải là Shadow Sizer. Huống còn trở nên tệ hơn khi Sizer của đối phương đã được boost sức tấn công, và các đòn Bullet Punch đến từ Pokemon này thực sự sẽ trở thành một mối hiểm họa không ngừng đối với cả hai Pokemon còn lại của mình. Đối phương đã thực hiện full catch lên cho Venusaur và nhiệm vụ của Florges đó chính là tấn công Venusaur với một đòn Disarming Void hoàn hảo, và sau đó farm được thật nhiều năng lượng thả một đòn Disarming Void để có thể hạ gục được Venusaur trước khi Pokemon này lên được một move Frenzy Blade. Sizer quay trở lại, tuy nhiên mình không nằm trong hell rank, một đòn Night Slash có thể KO, và Night Slash đúng là không thể KO được Florges, một Pokemon rất trâu. Tuy nhiên Disarming Void từ Florges là đủ sức để hạ gục được Sizer trong tình huống này. Good game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Primarina Delete. Và một lần nữa chúng ta gặp được Charm Primarina, và điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho Rhyperior của chúng ta có thể giành được lợi thế lead. Nếu như đó là Waterfall Primarina thì bạn bắt buộc phải swap sang D9 ngay lập tức.
Một lần nữa đối phương đã có một pha xử lý đi vào đất khi không siêu đòn Rockbreaker và mình đã dễ dàng nhận được lệnh click. Đồng thời mình đã thành công khi CMB thành công Gudra của đối phương với đòn Rockbreaker đi trúng đích và đưa Gudra vào trong tầm mà mình hoàn toàn có thể farm ra với một trong hai Pokemon còn lại. Đòn Aqua Tail đến từ phía Gudra dễ dàng hành được Rapiera của mình. Không sao, Rapiera đã hoàn thành quá tốt nhiệm vụ của mình. Và sau khi phát hiện ra Pokemon thứ hai của mình là một Pokemon hệ tiên, đối phương đã summon Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Rapiera. Và D9 của mình sẽ có một matchup cực kỳ ổn khi mình vẫn đang còn cùng số lượng siêu so với đối phương và có đòn Dragon Breath liên tục add up và khiến cho HP của Rapiera giảm không ngừng. Đòn Dragon Claws đầu tiên thành công lấy được siêu và tiếp tục một đòn lấy Dragon Claws nữa, không biết liệu rằng đối phương có thành công, đối phương có thể đao siêu cuối cùng hay không. Như vậy là đối phương đã chọn giữ lại siêu. Điều này cũng không quá quan trọng bởi vì D9 của mình hoàn toàn có thể đao siêu thứ hai để chặn đòn Rockbreaker và hoàn toàn farm down Rapiera. Như mình đã nói, rất nhiều Rapiera trong giải Ultra League Premier Cup lần này đi đòn Surf thay vì Breaking Swine, do đó họ bắt buộc phải thả đòn Rockbreaker. Và điều này tạo lợi thế cho D9, một lợi thế không hề nhỏ để có thể clear game đấu trong những kèo mà chúng ta gặp Rapiera. Chúng ta có một Halic đó chính là Gudra và trong matchup này mình còn phải chơi cực kỳ tỉnh táo. Mình đã thành công catch được đòn Aqua Tail từ phía Gudra lên trên Dragonite của mình và draw out được Pokemon ở backline của đối phương là Metagross. Metagross sẽ có một matchup thống trị so với Florges, nhờ đó mình bắt buộc phải draw out được Pokemon này. Mình siêu đòn Meteor Mask và nhiệm vụ của D9 đó chính là sạc đầy đủ hai đòn Super Power. Mình quyết định giữ siêu đối phương với đòn Dragon Claws và mình đã thành công lấy được siêu đầu tiên. Và mình quyết định thả đòn Super Power ngay trước khi đối phương sạc được đòn Meteor Mask. Super Power đi trúng đích, đưa Metagross của đối phương vào trong tầm mà mình hoàn toàn có thể farm down bằng đòn Dragon Breath. Đối phương đã quyết định tung đòn Meteor Mask ngay trước khi bị hạ gục và D9 của mình đã thành công nhận được lợi thế swap cho mình. Nhưng điều này cũng không làm giảm bớt khó khăn bởi vì Pokemon ở backline của đối phương là Ursaluna. Ursaluna sẽ có một matchup tốt so với cả Rapiera lẫn Florges của mình, bởi vì Pokemon này là một Pokemon có sức HP, có sức CP vừa cao vừa có sức phòng thủ cực kỳ ấn tượng. Florges của mình sẽ dễ dàng bị hạ gục bởi hai đòn quyết đến từ phía Ursaluna. Do đó mình đã ngay lập tức tung đòn Moonblast với hy vọng rằng có thể giảm được sức tấn công. Vì đòn này không thành công, do đó mình chỉ có thể thả đòn đi Summoning Void. Đối phương đã chơi cực kỳ tốt khi quyết định đè CMB mình với đòn tấn công đi Summoning Void thứ ba, đòn chạm mưu thứ ba và đòn Fire Punch dễ dàng hạ gục được Florges. Mình ngay lập tức tung ra D9 và nhả một đòn Super Power để hạ gục được Pokemon của đối phương. Và khi mà Gudra quay trở lại, việc của Rapiera đó chính là tung hai đòn Breaking Strike. Bởi vì trong Hellrain này, Rapiera hoàn toàn có thể tranh được một đòn Aqua Tail đến từ phía Gudra. Mình chỉ cần một trong hai đòn Breaking Strike này đạt được sức tấn công, nhưng mình đã không thành công. Dù sao, Gudra của đối phương vẫn còn quá ít HP và một đòn Aqua Tail vẫn không đủ để KO được Rapiera. Mình dễ dàng hạ gục đối phương với thêm một đòn Festival Mustard nữa và giành một chiến thắng cực kỳ ấn tượng trong game đấu này. Game đấu tiếp theo, một lần nữa chúng ta gặp Primarina Delix. Và đây lại tiếp tục là champ Primarina vẫn như thường lệ. Mình ngay lập tức tung ra đòn Rockbreaker với hy vọng rằng có thể hạ gục được Primarina của đối phương. Nhưng lần này đối phương đã chơi không ngon hơn khi định shield đòn tấn công này từ phía Rapiera. Mình shield đòn Hydro Cannon và mình tiếp tục farm rất nhiều năng lượng và thả đòn Rockbreaker trước khi đối phương có thể tung đòn Sharkmu Hydro Cannon thứ hai. Và với việc Primarina chỉ còn 1 HP, mình chỉ việc tung ra D9 và thả một đòn Dragon Breath Sneak đòn này qua trước khi đối phương tung đòn Sharkmu và dễ dàng hạ gục được Primarina mà không cần phải lĩnh bất kỳ một đòn Sharkmu nào. Mình đã draw out được Pokemon ở backline của đối phương, đó chính là Metagross, và nhiệm vụ của D9 của mình trong tình huống này đó chính là đao siêu tung ra hai đòn Super Power đi trúng đích.
Mình chặn được đòn Meteor Mask đến từ phía Metagross. Nhưng một ý tưởng khác trong đầu mình lại lóe lên, đó chính là tung một đòn Dragon Claws và một đòn Super Power cũng sẽ vừa đủ để hạ gục được Metagross. Mình quyết định CMB Pokemon này với đòn Super Power, và Super Power đến từ phía D9 đã dễ dàng hạ gục được Metagross. Ở backline của đối phương chỉ có Gyarados, và sau khi sạc được đầy đủ một đòn Dragon Claw, mình đã ngay lập tức tung ra Florges. Florges sẽ có một matchup tốt so với Gyarados bởi vì đang dẫn trước về mặt HP so với đối phương, và đòn Moonblast là một đòn tấn công hệ tiên cực kỳ mạnh, gần như sẽ KO được Gyarados trong tình huống này. Hoặc là nếu chưa KO được đối phương, mình hoàn toàn có thể hạ gục đối phương với thêm một đòn Disarming Void nữa. Aqua Tail vẫn không ra được quá nhiều tổn thương cho Florges. Đòn Disarming Void đến từ phía Florges đã dễ dàng hạ gục được Gyarados của đối phương, đem về chiến thắng cho mình trong game đấu này. Mình đang có một chuỗi chiến thắng vô cùng ấn tượng ở giải Master League Grammy Cup. Chúng ta có Rapira League Mirror trong tình huống này, và có vẻ như lần này cả hai Pokemon Rapira của hai bên đều đi đòn Breaking Swipe thay vì đòn Surf. Mình đã quyết định không siêu đòn Breaking Swipe đầu tiên, và đối phương đã thành công giảm được sức tấn công của Rapira của mình với đòn Breaking Swipe. Trong các matchup như thế này, việc chúng ta cần làm đó chính là Sneak Fast Move, và mình chắc chắn là mình có thể sống được thêm một đòn Breaking Swipe nữa đến từ phía Rapira, do đó mình đã không siêu đòn Breaking Swipe này và tung thêm một đòn Fast Move nữa trước khi thả đòn Rock Breaker. Rock Breaker nếu như để trúng đích sẽ giúp mình nhận được lợi thế league, và mình đã làm được điều này. Đó chính là một mẹo mà chúng ta có thể áp dụng để có thể giành được lợi thế league. Và điều này còn quan trọng hơn khi Pokemon ở backline của đối phương là Chandler. D9 sẽ có một matchup cực kỳ dễ dàng trước Chandler, còn Florges thì không, do đó mình rất vui khi đã giành được lợi thế league. Mình siêu được đòn Shadow Ball đến từ phía Chandler và đã draw out được Pokemon backline của đối phương là Waterfall Gyarados. Gyarados hoàn toàn có thể thắng được Florges trong kèo không siêu hoặc là up siêu, do đó mình đã làm giảm HP của Gyarados đi với một đòn Dragon Claw, sau đó mới tung Florges vào trong trận, và đối phương lại tiếp tục xử lý đi vào lòng đất khi tung một đòn Range. Mặc dù đòn này đã giảm được sức tấn công, giảm được sức phòng thủ của Florges đi một bậc, tuy nhiên điều này cũng không quá quan trọng bởi vì D9 của mình vẫn đang tích trữ sẵn một đòn Sharp Move. Mình tung ra đòn Moonblast vì cho rằng một đòn Disarming Void có thể không đủ sức để KO được Gyarados. Và khi mà Chandler quay trở lại, mình tiếp tục thực hiện thêm một đòn Fast Move nữa và tung đòn Disarming Void lên Pokemon này. Chandler còn quá thất mê, do đó mình hoàn toàn có thể farm ra đối phương bởi các đòn Dragon Press từ phía Dragonite để giành được chiến thắng trong game đấu này rất dễ dàng. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Halic, đó chính là Togekiss. Matchup này có thực sự là hard hay là easy cho các bạn sẽ phụ thuộc vào việc chúng ta base shield của đối phương có thành công hay không. Mình đã quyết định base shield đối phương với đòn Breaking Swipe và đã thành công lấy được shield của đối phương. Đây chắc chắn là đòn Ancient Power đến từ phía Togekiss, tuy nhiên mình còn phải down shield để chặn đòn này và hy vọng rằng ở backline mình sẽ làm được một điều đó. Tuy nhiên ở backline của đối phương có Excadrill, bạn đã ngay lập tức swap sang G9 sau khi tích trữ được một lượng năng lượng khá lên trên. Rapira đòn Rock Slide bởi vì đã bị nerf trong mùa giải này, cho nên các đòn này cũng không còn quá mạnh. D9 hoàn toàn sống sót dễ dàng qua đòn Rock Slide đến từ phía Excadrill và tung một đòn Super Power trước khi Pokemon này lên được thêm một đòn đập mua nữa. Khi mà Togekiss quay trở lại, Pokemon này cũng sẽ không còn quá nhiều cơ hội farm D9 bởi vì sức phòng thủ của D9 đã bị giảm đi một bậc. Lần này mình đã quyết định chọn quay trở lại với Rapira và tung ngay lập tức đòn Rock Breaker, hy vọng rằng có thể hạ gục được Togekiss, và đúng như vậy, Rock Breaker đã tung một đòn chính xác lên trên Togekiss và hạ gục Pokemon này. Pokemon cuối cùng của đối phương là Gyarados đi Waterfall, và nhiệm vụ của mình đó là tung một đòn Breaking Swipe vừa giảm HP của đối phương, đồng thời giảm được sức tấn công của Gyarados đi một bậc. Điều này tạo điều kiện quá thuận lợi cho
Florges của mình hoàn toàn có thể clear game đấu này với 2 đòn Moonblast, một lấy được shield của đối phương và một đi trúng đích. Đòn Moonblast đầu tiên của Florges đã đi trúng đích và đưa Gyarados vào trong tầm mà chúng ta quá dễ dàng tung ra các đòn Harrowing spam ra Pokemon này. Good game. Và đó cũng là game đấu cuối cùng của mình trong video ngày hôm nay. Mình hy vọng rằng với một team Rapid Delete, Florges, Sideswipe và D9 RPG Closer sẽ giúp cho các bạn leo rank tốt ở giải Master League Premier Cup trong những ngày sắp đến. Và trong những ngày cuối cùng của mùa giải này, hy vọng rằng các bạn sẽ thi đấu thật tốt để có thể leo rank đến những rank mà các bạn mong muốn, đồng thời tiếp tục ủng hộ cho kênh YouTube Thunderstorm Pogo của mình. Hãy đừng xem chùa và nhớ like và subscribe cho các video của mình, của kênh Thunderstorm Pogo của mình nhé các bạn. Chào tạm biệt tất cả các bạn.